Chào mừng quý vị và các bạn đã đến với Ngóng Show của Network Hub và mình là Shirley. Đây là một chuỗi talk show liên quan tới các vấn đề thú vị và hấp dẫn không chỉ riêng về lĩnh vực công nghệ mà còn ở những lĩnh vực khác. Và ngày hôm nay chúng tôi rất hân hạnh được mời đến đây những vị khách mời đặc biệt. Anh Phạm An Dương, giám đốc marketing của Nvidia. Anh Vũ Mạnh Hùng, giám đốc công ty tin học Ngôi Sao. Anh Nguyễn Viết Công, giám đốc của Nguyễn Công PC. Anh Lê Duy Thanh, Power User trên các diễn đàn công nghệ. Anh Nguyễn Tôn Bảo, nhà báo của Thanh Niên Game. Và anh Lê Uy Khâm, đạo diễn diễn viên của nhiều dự án phim ăn khách. Đây là lần đầu tiên mà em được ngồi chung với các chuyên gia dày dặn kinh nghiệm trong lĩnh vực IT. Và em nghĩ là buổi talk show ngày hôm nay sẽ rất là thú vị. Với số đầu tiên của Ngóng Show, chúng ta sẽ cùng bàn luận và chia sẻ về một vấn đề hiện tại đang rất hot trong giới công nghệ. Đó chính là chủ đề RTX Series 30 sinh ra để làm gì? Sau hơn một tháng, dòng Vega RTX Series 30 được ra mắt thì đã có rất là nhiều thông tin xung quanh dòng card này, thậm chí là bóc phốt luôn. Thì theo nhiều nguồn tin, đây là một dòng card có hiệu năng mạnh nhất hành tinh, đến nỗi mà nhiều cấu hình game không thể theo kịp. Em xin phép là được hỏi anh Dương, anh nghĩ sao về vấn đề này ạ? Chào các bạn, thì như mọi người cũng đã biết, ngày 1 tháng 9 vừa qua thì Nvidia giới thiệu trên toàn cầu một cái sản phẩm mới của mình, đó là dòng RTX 30 series. Thì khi mà ra mắt thì cái sản phẩm này tạo ra một cái hiệu ứng rất là mạnh mẽ trên các cái diễn đàn công nghệ cũng như là diễn đàn chơi game ở trên toàn cầu, vì là cái hiệu năng của cái sản phẩm mới là tăng gấp đôi so với lại cái dòng cả cũ, dòng 20 series, và cái giá thành nó chỉ có một nửa thôi so với lại cái dòng card cũ. Thì đây là một cái thông tin mà game thủ rúng động, và cái điều này thì Nvidia cũng mong muốn là cái dàn sản phẩm mới tạo ra một cái hiệu ứng nâng cấp cho những người dùng những cái card cũ trên toàn cầu, đặc biệt là những người đang dùng những cái dòng card như là dòng 9 series hoặc là dòng 10 series. Bởi vì thống kê của chúng tôi là 90% cái người chơi game trên toàn cầu họ vẫn đang dùng cái card cũ, chỉ có 10% là họ dùng cái card 16 với 20 series mà thôi. Thì đây là một cái cú hích nâng cấp cho người dùng chơi game trên toàn cầu, bởi vì là cái dòng card mới nó đáp ứng được cái nhu cầu chạy cái game mượt mà hơn, ở độ phân giải cao hơn, có thể chơi độ phân giải là 2K hoặc 4K, hoặc là sau này có thể chơi đến 8K. Thì cái phần cứng nó cho phép điều này. Cái dòng 3080 thì Nvidia ra thì nó có một cái hiện tượng là nó quá nhiệt khi mà cái xung nó vượt quá 2 GHz. Tuy nhiên thì vào ngày 17 tháng 9 vừa qua thì chúng tôi ra mắt một cái driver đã khắc phục được cái lỗi này cho những cái card màn hình của các hãng cung cấp ra thị trường. Do đó là nếu khách hàng mua những sản phẩm 3080 ở trên thị trường hiện nay thì không lo về vấn đề lỗi này nữa. Em nghe nói đó là cái giá thành của nó bằng một nửa so với lại series 20, nghĩa là nó rẻ hơn. Đúng rồi. 20, mà cái tốc độ của nó là nhanh gấp đôi. Vậy tính ra là cái này nó vừa rẻ mà nó vừa hiệu quả hơn rất là nhiều so với cái cũ. Đúng rồi. Bây giờ em mới biết á. Đúng rồi. Em tưởng là tại vì lúc đầu á em xài cái con card cũ á là nó chạy không có mượt, nhưng mà sau này em biết là con này là nó mượt gấp đôi. Rồi em chưa biết là cái giá, bây giờ anh nói em mới biết là cái giá nó rẻ hơn gấp đôi. Vậy thì chắc là chiều hôm nay giờ là em kiếm con này em hốt liền. Cái này phải làm rõ, chỗ này là rẻ hơn, rất là rẻ hơn so với giá tại thời điểm ra mắt, chứ không có nghĩa rằng cái con này hiện tại nó rẻ hơn cái con card series trước. Đúng rồi. Đó, bởi trên thị trường em bị hiểu sai. đúng rồi, coi như là trên thị trường đó, thì để mua được cái dòng card này hơi là khó. Bởi vì là hiện nay cái nguồn cung cấp là không đủ so với nhu cầu, nên là khách hàng bình thường thì hiện nay để tiếp cận cái sản phẩm này thì khó là mua được. Phải 2 tuần nữa trở đi thì có thể là hàng về Việt Nam sẽ nhiều hơn. Sự ra đời của RTX Series 30 đã đem lại những trải nghiệm mãn nhãn cho những người dùng chơi game ở độ phân giải 4K. Thì hiện tại các game không thể nào khai thác được hết sức mạnh hiệu năng của dòng card này. Thì em xin hỏi anh Bảo, anh làm về báo Thanh Niên về game thì anh đã tiếp xúc với rất nhiều game thủ, thì ý kiến của anh như thế nào về câu hỏi này ạ? Cái thế giới game nó thay đổi rất là nhiều. Thì như trước đây mình thấy là ví dụ như là chơi game mà độ phân giải Full HD mà từ 60 lên 120, 144 Hz á, là một cái sự nâng cấp rất là lớn rồi. Thì với những cái dòng 30 series này á, thì nó đem lại một cái
cái sự đột phá rất là lớn. Thì trước đây ở những cái độ phân giải như là Full HD hoặc là mới năm ngoái thì là 2K, thì để mà có được cái tốc độ khung hình cao, cái FPS cao á, một con Vega có thể là nó chưa có làm được cái chuyện đó, nhưng mà mình phải cần tới câu chuyện là 2 Vega mình phải sử dụng cái NVLink của Nvidia. Nhưng mà đến cái con 3080 này á, theo một số cái thử nghiệm á, thì cái sức mạnh của nó so với lại cái con 2080 Ti á, thì cái tốc độ khung hình của nó vượt trội hơn rất là nhiều. Ví dụ như là trong một số cái benchmark thuật toán như là Blender chẳng hạn, thì 2080 Ti đạt đâu đó được khoảng 300, thì con này đạt được tới 368, 370, và 3090 thì nó lên đâu đó khoảng tầm gần 400. Đó, tức là mình cảm thấy cái sự cách biệt rất là nhiều. Thì về mặt đồ họa, dĩ nhiên là tốc độ khung hình cao thì cái trải nghiệm game nó sẽ mượt mà hơn. Khi mà sử dụng những cái màn hình mà có cái hẹt lớn á, thì nó sẽ không bị xé hình, nó sẽ không bị bóng ma này kia cái nọ. Ngoài cái chuyện mà trải nghiệm cái tốc độ khung hình cao, mình có thể nâng cấp lên những cái hệ thống màn hình độ phân giải lớn hơn, hoặc là mình có thể sử dụng 2 màn hình 4K chẳng hạn. Đó, thì đó là những cái mà game thủ hiện tại họ đang rất là mong đợi ở một con Vega như là 3080 hay là 3090. Vậy thì theo anh Hùng, chuyên thi công những cái phòng game cao cấp hiện nay, thì anh nghĩ việc cái sản phẩm mới này nó sẽ có tác động như thế nào so với thị trường của iCafe ạ? Thì mình thấy một điều rằng với một cái series mà RTX 30 này ra, thì cái chi phí của cái phòng máy nó sẽ giảm rất nhiều mà hiệu năng nó vẫn cao. Đề cử với con 3080 thì với giá thành nó chỉ bằng khoảng tầm là 60-70% so với con 2080 Ti thôi, nhưng mà sức mạnh nó lại cao hơn cả con đó. Thì cái trải nghiệm của cái người game thủ á, họ sẽ tốt hơn rất là nhiều, và cái thị trường phòng máy cao cấp á, nó sẽ được phát triển tốt hơn. Tại vì chi phí của một cái Vega gần như là nó chiếm đâu đó là khoảng tầm 40% cho cái bộ máy rồi. Nên những cái thị trường của cao cấp này sẽ được hưởng một cái lợi ích rất là lớn, và người dùng sẽ được trải nghiệm những cái mà nó sẽ tốt hơn rất là nhiều. Sắp tới có thể iCafe nó sẽ tiến đến một cái bước mới cho cái thị trường iCafe cao cấp, cái thị trường phòng máy cao cấp sắp tới, và người dùng sẽ được trải nghiệm những cái công nghệ nó tốt hơn rất là nhiều, và cái thị trường iCafe này nó sẽ phát triển. Cái năm rồi á, năm 2019 á, em có đầu tư một cái dàn máy trên 100 triệu ấy, để cho cái mục đích của em là editor, làm phim. Nhưng mà em mua cái con card khủng nhất thời đó. Có đấy là 2080 Ti, rồi đấy 2080 Ti. Dạ, anh nhớ 2 mấy đó, tầm đó. Dạ, nói chung là khủng nhất đó. Rồi xong rồi đem về dựng thì nhu cầu của người sử dụng ngày càng lớn hơn, đó là có những cái phim mình có những cái clip 4K em dựng nó vẫn còn bị giật, nó còn review nó vẫn còn bị đứng hình. Có thể là CPU, có thể là RAM và GPU, thì mỗi thứ nó cũng đều rất quan trọng trong một bộ máy tính. Và cái thời khắc chuyển giao công nghệ từ 2019 đến 2020 thì nó thay đổi rất là nhiều, kể cả CPU lẫn GPU. Đấy, ví dụ như thời điểm đó anh build những con máy đấy thì anh có thể anh lắp những con i9 9900K này, nhưng mà với tầm tiền đó bây giờ anh có thể anh mua được con 10900K, sức mạnh hơn rất là nhiều. Đấy, và đấy là em nói về CPU. Còn GPU ấy, thì lúc đó anh mua con mạnh nhất thì nó là con RTX 2080 Ti, chắc tầm đó hoặc cao hơn có thể là Titan. Đấy, nhưng mà với tầm tiền đó hoặc bây giờ ít tiền hơn, anh có thể đầu tư được những con RTX 3030 series như con RTX 3080, 3090. Đấy, với nó rất nhiều công nghệ cải tiến, ví dụ như là số nhân CUDA nó có thể nhân nó nhiều hơn gấp 2 gấp 3 lần. Đấy, và những cái công nghệ như là Ray Tracing nó đã cải tiến rất là nhiều, mà anh làm việc cái thời gian anh sẽ được hiệu suất tốt nhất, và tầm tiền anh đầu tư cũng chỉ tầm đấy thôi, cũng chỉ tầm hơn 100 triệu được bộ máy, thì có thể sẽ mạnh hơn lúc 2019 đầu tư rất là nhiều. Hồi đó em biết để giờ mới sắm. Dạ. Thì khoảng thời gian đó đến bây giờ thì anh đã làm ra được rất nhiều tiền với bộ máy đó rồi. Rất nhiều người cứ chờ đợi, cứ năm này qua năm khác cứ bảo là chờ con nọ ra rồi mới mua, nhưng mà ra xong thì lại có một team mới, lại một con mới nữa ra, nên là thôi cứ lúc nào mình có nhu cầu công việc thì mình cứ mua để mà dùng thôi, chứ không thể chờ được. Công nghệ nó cứ thay đổi từng ngày thôi, rất là nhanh anh ạ.
Có một số thuật ngữ khá là lạ lẫm với em, đó là NVLink và SLI. Thì em nghĩ là vấn đề này anh Thanh thì có thể cho em biết đó là gì hay không? Và hiệu suất nếu mà sử dụng hai cái card series 30 với công nghệ NVLink thì sự kinh khủng của nó sẽ như thế nào? Thật ra thì là cái slide thì nó là một thuật ngữ không sao, tại vì em không phải là cái người chuyên về cái mảng này thì cái chuyện đó là chuyện bình thường. Cái slide là một cái thuật ngữ đã có từ rất lâu, tức là việc kết hợp hai cái card đồ họa của Nvidia để tăng cường sức mạnh để nó giải quyết được cái vấn đề, chẳng hạn như khi chơi game một card yếu quá thì ta làm dùng cái cầu đó để nối hai cái lái lại. Thì nhưng mà nó chưa dừng ở đó, Nvidia đã nghiên cứu và công bố một cái công nghệ mới hơn gọi là NVLink. Nếu anh nhớ không lầm thì Nvidia công bố công nghệ này vào thời điểm tháng 3 tháng 4 của năm 2014. Thì về bản chất á, NVLink, nếu mà khi cái chữ NVLink chúng ta đọc lên thì chúng ta cũng có thể mường tượng được ra cái chuyện là NV tức là Nvidia, Link tức là nối cái gì đó lại với nhau, tức là NVLink có nghĩa là nối những sản phẩm của Nvidia lại với nhau. Thì về cơ bản cái NVLink này theo cái công bố của Nvidia nó khác cái kết nối trước ở thế hệ trước, là nó là một kết nối dạng ở cự ly gần, tức là nó kết nối những cái hệ thống gần với nhau, những cái con card sản phẩm của Nvidia gần với nhau, và nó đa luồng. Nó khác kết nối truyền thống PCI, tức là nó phải lấy một cái hub center, còn cái này nó là dạng lưới, thuật toán gọi là mesh network. Do đó thì nó sẽ tăng cường được, tức là một cái thiết bị Nvidia có thể kết nối đa luồng, kết nối rất là nhiều NVLink. Do đó nó sẽ tạo nên một cái băng thông rất là lớn mà nó tạo luôn á. Thì chính vì nhờ cái việc ra được cái công nghệ này thì nó đem lại rất là nhiều ích. Thật ra cái slide trong game nó chỉ là một cái mảng nhỏ của cái NVLink thôi. Có thể kể ra một số cái vấn đề lớn mà cái công nghệ NVLink nó cái lợi ích nó đem lại, ví dụ như là nhờ cái công nghệ NVLink mà nó sẽ tạo ra được cái memory pool lớn để trình diễn được những cái phong cảnh với những cái độ chi tiết về màu sắc cực kỳ phức tạp, hay là những cái mà sẽ giúp chúng ta có thể diễn họa được những cái đoạn phim ở độ phân giải cao, hay là một cái mà thực tế đang rất phát triển và đang rất cần trong những cái việc nghiên cứu khoa học, ví dụ như là deep learning hay là những cái vụ phân tích về dữ liệu lớn, big data. Đó là những cái thành tựu quan trọng nhất mà cái NVLink nó mang lại. Còn cái slide nó đơn thuần chỉ là một cái việc ở thế hệ trước, tức là mình nối hai cái sản phẩm đơn giản lại thôi của Nvidia lại để tăng cường cái hiệu năng sức mạnh tổng thể của nó. Và em có một cái câu hỏi ngoài lề một chút, thì em nghĩ là anh Hùng giải đáp giùm em là nếu mà em đầu tư card để đào Bitcoin thì có được hay không, và cái khả năng chạy mining của nó sẽ như thế nào? Nvidia khi mà cái series mà 30 này ra thì gần như là nó là mang một cái hiệu năng gần như là vượt trội so với tất cả những dòng card trên thị trường bây giờ. Không tỷ Rồi vừa về hiệu năng tiêu thụ, về hiệu năng cho lẫn vấn đề về tiết kiệm nhiên liệu, với tiết kiệm điện thì nó gần như là nó là cực kỳ ok, với giá thành nữa. Thì với 3080 này chẳng hạn thì nó gần như là hiện giờ nó đang mang một cái ngôi, nếu mà không tính là 3090, tại vì 3090 nó cái giá tiền thành nó quá cao. Còn với cái dưới tầm tiền mà dưới 20 triệu thì gần như là nó là ngôi vương ở trên thị trường ngay tại bây giờ này, chạy với tốc độ là tới 100 MHz lên. Thì với giá thành với lại hiệu năng tiêu thụ gần như là nó không có đối thủ ngay hiện giờ trên thị trường. Nhưng mà chỉ tiếc là nó không có đủ số lượng để có thể cung cấp cho thị trường thôi. Nếu mà sau này sản phẩm này mà được số lượng đầy đủ thì chắc có lẽ là nó cũng soán ngôi tất cả những cái dòng card trên thị trường ngay hiện tại bây giờ. Theo anh Hùng thì anh có nghĩ rằng sẽ xảy ra cái viễn cảnh là lúc bây giờ các cầu thủ sẽ chiếm ngôi và giành trí từ các game thủ không? Nó sẽ xảy ra cái việc là các game thủ sẽ không chân chính, sẽ không có, như thường nói là sẽ không có điều kiện, không có card để mua, nó bỏ hết những chạy hết của trong chuồng trâu rồi. Không, cái này thì chuyện này thì có lẽ là chuyện thông thường, thì chuyện bắt buộc thôi. Thì cái nào mà tại vì cái kia là chỉ giải trí thì không thể là cạnh tranh với kiếm tiền được. Nên cái mà coi thủ chắc chắn là sẽ bằng mọi giá họ gom cái này. Còn đúng rồi, cái này chắc game thủ thì chắc phải thắp nhang để mà cầu cho coi nó đừng có lên, chứ lên là khỏi có Vega để chơi game. Chắc chắn là những coi thủ nó sẽ lấy hết những cái dòng series 30 này, và các game thủ thì chấp nhận những dòng kẹt cũ thôi, chứ bây giờ chịu thôi chứ. Và anh Thanh ơi, nếu mà bây giờ muốn nâng cấp dòng card RTX series 3X này thì người dùng có phải nâng cấp thêm các linh kiện khác hay không? Và phần cứng tối thiểu mà các linh kiện khác có thể đáp ứng được card là như thế nào? Đứng về mặt góc độ kỹ thuật, khi mà nâng cấp
RTX 30 á, thì người dùng chỉ cần giữ hai vấn đề. Thứ nhất là cái công suất của cái bộ máy hiện tại của mình. Tại vì con card dòng series 30 cụ thể là 3080 090 thì khi mà làm việc đạt 100% hiệu cái công suất của nó đó, thì nó sẽ có cái mức tiêu thụ điện ở tầm 300 đến 330W. Do đó Nvidia khuyến cáo là cái nguồn tối thiểu cho hệ thống mà sử dụng card series 30 này nên ở cái mức là 750W. Rồi một vấn đề nữa là do cái sức mạnh và cái thiết kế của nó thì cái kích thước bề dày á, của card series 3 này nó chiếm khoảng 2,5 slot trên cái mainboard. Do đó một cái người dùng cũng phải cần để ý cái mainboard thực tế và cái thùng máy của mình mua cái con card này về có gắn vào nó có được không, nó có bị dư thừa hay thắng gì đó hay không. Rồi thêm một cái ý nhỏ nữa là để khai thác hết được cái hiệu năng của con GPU mới này á, thì mình cũng phải cần có một con CPU của cái máy mình nó ở mức độ tương ứng tốt. Thì ở góc độ của anh cũng khuyến nghị là cũng phải nên tầm xài dùng cả i7 đổ lên, i9 thì càng tốt. Chứ còn ví dụ như nếu dàn máy của mình mà có một con CPU nó quá yếu thì mình mua con này về gắn vào nó không phải tắt hết, nó bị ngãn ở đâu đó thì nó sẽ thành ra lãng phí đi. Dạo này thì thông tin về việc series 30 đang bị lỗi, đặc biệt là cái lỗi bất crash màn hình, thì mấy anh chắc là cũng đã có nghe qua về cái lỗi này rồi. Nhưng mà đặc biệt là dòng card Colorful thì lại không xuất hiện cái lỗi trên, thì anh Bảo anh có thể cho em biết là lý do tại sao hay không ạ? Thì qua mình xem thử thì nó crash là có liên quan đến cái tụ đó là cái chế độ bảo vệ của nó, khi mà nó bị lên quá cái mức xung 2000 như 2 GHz như anh Như có nói thì nó sẽ bị hơi quá nhiệt tí xíu, thì nó quá nhiệt thì nó sẽ bị nó crash để nó trả mọi thứ về mặc định. Thì cái con Colorful Advance, cả con Advance lẫn con Vulkan á, là nó trang bị là 4 cái postcard với lại 20 cái MSG. Thì đó là một trong những cái lý do mà trong cái đợt bão vừa rồi á, bão crash vừa rồi á, thì các hãng khác bị, nhưng mà con Colorful này thì nó không có gặp cái tình trạng đó. Hoặc là có thể là mình chưa test đủ nhiều game để mà nó không có thời gian để test đủ hết tất cả game để biết là nó có crash game nào hay không. Nhưng mà với những cái game mình test á, thì nó lại không bị crash. Và hồi nãy anh Dương cũng có chia sẻ là cái lỗi đó không phải 100% là phần cứng mà có đến từ phần mềm nữa. Thì hiện tại là Nvidia đã update cái driver, và theo mình biết thì Nguyễn Công có test thì hiện tại là khắc phục hoàn toàn cái câu chuyện là crash trên đó. Như những gì mà chúng ta vừa mới thảo luận với nhau thì em có một cái câu hỏi, có nghĩa em nghĩ là sẽ có rất là nhiều người muốn hỏi câu này, đó là dòng card này thì nó sẽ phù hợp để sử dụng ở những cái mảng như thế nào, và những đối tượng nào sẽ phù hợp để sử dụng dòng card này. Về cái mảng của bên mình thì chuyên cung cấp máy cho dân làm đồ họa, render phim ảnh, thì những đối tượng nhắm đến sẽ là những người làm về đồ họa chuyên sâu. Đấy, như anh Khâm đây là làm về phim ảnh, điện ảnh, hoặc những người làm về kiến trúc sư, làm những phần mềm 3D, hoặc là cao siêu nữa thì là những người làm về mảng trí tuệ nhân tạo, deep learning đấy, người ta sẽ sử dụng nhiều GPU kết nối lại với nhau. Còn về khía cạnh của anh Hùng thì sao? Cái chi phí nó sẽ giảm rất nhiều, với khả năng thu hồi vốn của cái ngành cà phê nó sẽ rất là nhanh. Còn đối với anh Thanh thì quan điểm của anh về dòng card này sẽ như thế nào ạ? Anh cho rằng nó là một sự lựa chọn đáng giá ở thời điểm này. Tuy nhiên đối tượng lựa chọn là ai thì nó cũng tùy. Ví dụ như những người nếu nhu cầu chơi game họ ở nhà họ mà họ vẫn sử dụng một cái màn ở độ phân giải HD thì anh nghĩ là cũng chưa cần phải bon chen để tranh nhau mua được cái con Vega ở thời điểm này, tại vì nó còn đang khan hàng và giá cao. Còn ví dụ những bạn mà rủng rỉnh về tiền bạc hay là ở nhà mình có sẵn tất cả những thiết bị khác, ví dụ như là màn hình 4K 8K, thì nghĩ có tiền sẵn thì cứ trải nghiệm thôi, tại vì nó rất là tốt, hiệu năng rất là tốt mà. Qua buổi talk show ngày hôm nay, chắc chắn là các bạn cũng đã nắm được những thông tin cần thiết và đưa ra quyết định rằng có nên trải nghiệm dòng card RTX Series 30 này trong tương lai hay không. Thay mặt ngóng show và công ty Network Hub, xin cảm ơn tất cả các anh đã có mặt ở đây ngày hôm nay để chia sẻ cũng như giải đáp rất là nhiều thắc mắc cho các bạn. Và bây giờ thời lượng của chương trình cũng đã hết. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những talk show kỳ tới.